Chào anh em thợ máy và các bạn nhé. Trước màn hình đây là con xe Yamaha Sirius đến đây sửa chữa bảo dưỡng và thay thế một vài phụ tùng các bạn nhé. Tôi sẽ chia sẻ với các bạn một số vấn đề ở trên chiếc xe Yamaha Sirius này các bạn nhé. Vấn đề đầu tiên các bạn chú ý cái phần đầu trên này. Phần đầu trên này là cần phải tháo ra xử lý, cái này là rõ ràng rồi các bạn nhé. Và cái chiếc xe này theo như tả thì là thay bóng đèn, thay bóng nào vào cũng thế, không thấy đèn nó sáng các bạn nhé. Thì đến đây chúng tôi kiểm tra sơ bộ thì ở bên này các bạn nhé. Ở đây chúng tôi kiểm tra đơn giản sơ bộ thôi. Thì từ những cái công tắc này hai bên, đèn còi xi nhan, pha cốt, và các bạn để nhìn cái công tắc này nhé. Này, công tắc này bật như thế này thì làm sao mà sáng được các bạn nhé. Mà không biết là mua về tự thay hay là do thợ thay tôi không biết. Mà tôi thấy tả là thay bóng đèn không thấy nó sáng, mà đấu kiểu gì cũng không thấy sáng, là nó do cái công tắc này các bạn nhé. Các bạn nhìn này, công tắc như thế này thì làm sao mà đèn nó sáng được. Nó gãy mất cái chân tiếp xúc bên trong, nó gãy cái lò xo rồi. Đây như bên này, ví dụ tôi bật cái pha cốt lên, đấy, nó phải như thế này, đúng chưa? Ít nhất nó phải như thế này thì mới ok được. Thế còn đây thì các bạn nhìn này, làm sao mà sáng được. Đấy là vấn đề ở phần trên đầu, là các bạn phải thay cả cái cục này nhé. Dòng Yamaha Sirius này các bạn tháo cái này ra, các bạn chưa chắc đã sửa nó đã được đâu. Thay cái cục này các bạn nhé. Đấy là về phần đầu. Tiếp theo là đến cái phần chế hòa khí và cái khu vực lọc gió các bạn nhé. Đây các bạn nhìn, bên này nhìn thì không rõ này. Đây là cái vòi thông hơi, là lát nữa là các bạn phải vệ sinh vòi thông hơi, tháo hẳn ra các bạn vệ sinh lại. Các bạn dùng xăng tẩy rửa lại nhé. Bên này quay không được rõ lắm, tôi sẽ sang bên kia quay cho anh em xem. Đây các bạn nhìn nhé. Đây cái lọc gió này là cũng có sửa chữa rồi các bạn nhé, sửa chữa rồi nhưng mà chưa được này. Nó cứ có cái hiện tượng là đi thời gian là nó cứ có dầu nhớt nó ẩm ra đây. Đấy, bây giờ phương pháp xử lý là các bạn phải tháo hết cái chế hòa khí này ra, tháo hết lọc gió ra và tháo luôn cái vòi thông hơi vừa nãy tôi chỉ các bạn bên kia. Đây, vòi thông hơi bên kia phải xử lý nhá. Nếu để như thế này là đi xe nó sẽ không được ngon các bạn nhé. Đi nó không được ngon, không được bốc đi, nó bị rầm rỉ như thế này. Chắc chắn là phải có nguyên do gì các bạn nhé. Tháo ra bảo dưỡng cái khu vực trong này, tháo chế hòa khí, tháo lọc gió ra, các bạn vệ sinh sạch. Đấy là cái phần chế. Tiếp theo nữa là đến phần củ đề các bạn nhé. Đây là củ đề của dòng Yamaha Sirius này. Đây, củ đề này tôi tháo ra kiểm tra thì tôi thấy là chổi than đã bị thay rồi các bạn nhé. Đây các bạn để ý, đây cái chổi than này là bị lỗi rồi nhé. Đây là ống nhiệt đây, ống chịu nhiệt đây. Còn bên này thì là không lỗi, còn bên này thì là lỗi rồi. Chổi than vẫn mới nhé. Tại sao lại không chạy? Là nó do là nó bị om cái rô đồng này rồi. Cái rô này nhá, cái rô giữa này bị om dây nó bị om, nó không chạy nữa. Đây, cái nam châm này thì không sao, hai cái nam châm này không sao, nhưng cái rô này nó bị om rồi, là chúng ta phải thay luôn củ khác. Riêng dòng Yamaha này tôi nhắc các bạn, ví dụ các bạn thay chổi than một lần không được, các bạn thay luôn củ đề mới cho tôi. Cái này cũng thế, cái dòng Yamaha này đặc trưng là vậy các bạn. Thay chổi than chỉ được thời gian là lại hỏng. Và đây tôi cũng giới thiệu cho các bạn cái củ đề của Sirius này các bạn nhé. Rồi, hàng chính hãng có và hàng liên doanh có. Như đây tôi quay cho các bạn cái hàng liên doanh. Tôi sẽ lắp vào xe này bởi vì chủ xe yêu cầu lắp hàng liên doanh, tôi mua hàng liên doanh các bạn nhé. Là tôi sẽ không thay chổi than ở cái củ đề này nữa, và tôi sẽ thay luôn củ đề mới, thay có bảo hành luôn các bạn nhé. Bảo hành cho chủ xe luôn. Đấy là vừa về vấn đề về bên đề. Tiếp theo là cái phần ổ khóa các bạn nhé. Ổ khóa con Sirius này là đây, ổ khóa đây.
Ổ khóa này thì lâu năm quá rồi là hỏng mất rồi các bạn nhé. Thì rút được ra rồi, mở lên cũng rút được ra các bạn nhé. Đây, nó quá kém rồi và tôi thay luôn cho chủ xe cái ổ khóa mới các bạn nhé. Đây tôi giới thiệu cái mặt hàng cho các bạn. Và đây giới thiệu cho các bạn cái mặt hàng khóa của dành cho dòng Yamaha Sirius nhé, hàng liên doanh các bạn nhé. Đây là khóa đây các bạn nhé. Bạn nào có nhu cầu mà lấy hàng, đặt hàng hay là mua đồ, mua ổ khóa thì alo cho tôi, trong kênh tôi có video, số điện thoại các bạn nhé, và có rất nhiều video để cho các bạn xem. Đấy các bạn nhé. Đây, hàng mới nguyên và hàng này là hàng chất lượng có bảo hành, hàng liên doanh chất lượng có bảo hành nhé. Tôi thay vào xe này là do chủ xe yêu cầu thay hàng liên doanh, yêu cầu thay hàng chính hãng Yamaha tôi cũng có các bạn nhé. Bạn nào mà chưa đăng ký kênh thì mời các bạn vào đăng ký kênh để có số điện thoại, rồi các bạn muốn mua cái gì đó thì cứ alo các bạn nhé. Tiếp theo chia sẻ với các bạn ở cái phần đuôi xe này nhé. Đây, đuôi xe này thì không có cái gì hết, xi nhan với lại bóng hậu nó không có cái gì hết, là chuột cắn các bạn nhé. Đây, chuột cắn đứt dây ở đây. Đây các bạn nhìn chưa? Là cái phần dây dợ này tôi sẽ đấu lại hết. Cái phần sau này nó đơn giản thôi, chia sẻ như vậy thôi các bạn nhé. Là các bạn đấu lại dây là ok. Này, rất đơn giản. Phần đằng sau, về cái phần đầu, cái khu vực cổ phốt này nhá, cổ phốt này là chủ xe yêu cầu thay cổ phốt, và đặc biệt cái phần đằng trước này các bạn nhé, hai cái giảm sóc này là chủ xe là yêu cầu thay mới luôn các bạn nhé. Thay mới thì tôi không chia sẻ nữa, chỉ việc bắn ra lắp mới vào thôi, nó mới rồi thì tôi không chia sẻ nữa. Và tiện thì tôi thay luôn cái dây phanh này thôi các bạn nhé. Đặc biệt là chủ xe yêu cầu là hai giảm sóc trước thay mới luôn, không phải sửa các bạn nhé. Đấy là chia sẻ với các bạn cái vấn đề bảo dưỡng một chiếc xe Yamaha Sirius cần làm những thứ gì và chủ xe yêu cầu những thứ gì, và chúng ta biết được cái xe này nó hỏng chỗ nào và tư vấn cho khách hàng các bạn nhé. Chia sẻ của chúng tôi đến đây là kết thúc. Một lần nữa, các bạn nào mà chưa đăng ký kênh thì mời các bạn vào đăng ký kênh để xem được tất cả những video về sửa chữa bảo dưỡng tất cả trong xe máy các bạn nhé. Hẹn gặp lại các bạn ở những clip sau các bạn nhé.